Okay, welcome to another class of IELTS journey. So here we continue with the topic about nature, and today is part 2. So only 2 students today, but it doesn't matter. Hôm nay mình sẽ làm tiếp cái phần 2 của cái bài nature và tự nhiên nha các bạn, trong cuốn sách vocabulary English vocabulary V1. Okay, so we did 1.5 already, so let's go to 1.6 class. Fill in the blanks with the different forms of these words. Các bạn được yêu cầu là điền vào những cái khoảng trống với những cái dạng khác của những cái từ này. Then mark the stress patterns on them. Sau đó đánh dấu cái phương cách mà nhấn âm ở trên chúng. Tức là những âm mấy á. So which syllable receive the stress? Which syllable receive the stress? Cái âm tiết nào nó nhận được cái nhấn âm trong từ đó? Shaded area means those words don't exist or you don't need to learn them. Mấy cái vùng mà nó bôi đen bôi đậm này tức là những cái từ đó không cần biết, hoặc là không có quan trọng, hoặc nó không tồn tại luôn. So we have agriculture in noun. You have to write an adjective and adverb. Nó điền các dạng khác của nó. Nature, evolve, extinct, introduce, ecology, catastrophe. Những âm 2, catastrophe, disaster, genetic or gene. Okay, so I'll give you some times like 2 minutes to work on this. Okay, 2 phút để mà work on cái này. Bắt đầu. Okay. Yes. Okay, let's go to alright, so good now. Okay, so at the end of the book you can see the answer here. So first of all, the noun form is agriculture. Những âm đầu nha. So first syllable, agriculture. So first it's agriculture. Nông nghiệp. And then of course the adjective form is thuộc về nông nghiệp. Agricultural belongs to agriculture, thuộc về nông nghiệp. And the adverb form mang tính nông nghiệp, agriculturally. So agriculturally is an adverb. Agriculturally mang tính nông nghiệp. Like agriculturally accepted, like for example, we have the word agriculturally accepted methods. Những phương pháp mà được chấp nhận về mặt nông nghiệp. Agriculturally accepted methods, for example. Next word is nature. Cẩn thận các bạn, nature nhưng mà natural nha. Giống như nation, national vậy đó. Careful. So nature is a noun, tự nhiên, thiên nhiên. But the adjective it's natural. Adjective is natural, thuộc về thiên nhiên, natural. And the adverb form is naturally, một cách tự nhiên. Like we have the, okay, I'll give an example of naturally. For example, naturally occurring compounds. Những hợp chất mà naturally occurring compounds, những hợp chất có sẵn trong tự nhiên, nó diễn ra có sẵn tự nhiên, naturally occurring compounds. Okay, next one we have the word evolution.
evolution. Evolution means sự phát triển, sự tiến hóa. So of course it comes from the word to evolve. To evolve, ô kéo dài. It's all evolve. To evolve means tiến hóa, phát triển. Nhưng mà các bạn phải cẩn thận tại vì cái từ này nó rất là dễ nhầm với cái từ involve. Be careful, involve means you join in something, tham gia vào cái gì đó. Evolve means to develop or develop through times, phát triển theo thời gian, tiến hóa phát triển. Okay. And you have the adjective form is mang tính tiến hóa, evolutionary. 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 Mang tính tiến hóa. Okay, so next word we have is extinction. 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 Ik na ig, ik na ik. Extinction. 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 So tuyệt chủng. So it means like everyone dies. All of the creatures die. Tất cả các giống loài nó chết hết, nó gọi là tuyệt chủng. So extinction is everyone dies. Now the verb, it follows a structure. To become extinct. Nó theo một cấu trúc nha các bạn, bắt buộc là không được dùng extinct như động từ nha, mà phải theo cấu trúc. You cannot use extinct as a verb, you have to follow a structure. To become extinct. To become extinct means trở nên tuyệt chủng, bị tuyệt chủng. And we have an adjective is extinct. Tuyệt chủng. Extinct, tuyệt chủng. It's an adjective. Okay, if you have any question, ask me, okay? Có câu hỏi gì các bạn cứ hỏi nha. Just don't keep silent, okay? Okay. You have any question so far? No. Okay. Let's go on to number 5. What do we have here? Introduction. So introduction. Sự nó không phải là sự giới thiệu đâu. Trong trường hợp mà thiên nhiên thì là cái sự đưa vào. So in nature it means you are introducing, you are putting a new creature into a new environment. Đặt một cái creature, đặt một cái giống loài, một cái con sinh vật mới vào một cái môi trường mới. It means sự đưa một sinh vật mới vào một môi trường mới. Putting a new creature into a new environment. Sự đưa vào, sự giới thiệu. So you have the verb is to introduce. Sorry, introduce. To introduce. To introduce someone or something. To introduce someone or something, giới thiệu ai đó hoặc cái gì đó, hoặc là đưa vào ai đó hoặc cái gì đó. And so you have adjective is introduce. Moment, I need to check this one. I think something is wrong with I think something is wrong here. Introduce, yeah, good. But how about the adjective form? The adjective form is introduced. Okay, third syllable as well. Cũng âm 3 luôn. Introduced. Introduced. Được đưa vào.
được đưa vào được giới thiệu. Okay, so we have another adjective, it's introductory. Một cái tính từ khác đó là introductory. Introductory means mang tính giới thiệu. Introductory. So in order to differentiate between the two adjectives, I should give an example. Nên cho ví dụ để phân định giữa hai cái tính từ này. So basically a cat. So let's say the cat was introduced to many regions by Europeans. Cái con mèo á, nó đã được giới thiệu đưa vào với nhiều vùng bởi những người châu Âu. Another example, it's this is only an introductory. This is only an introductory sentence. Đây chỉ là một cái câu với cái câu mà mở đầu thôi. This is only introductory sentence. Cái câu mở đầu để giới thiệu ra cái ngữ cảnh hoặc là cái gì đó mà mình nói tới. Câu giới thiệu, câu mở đầu á. This is only an introductory sentence. So a sentence that start a paragraph, you know. So next word we have is ecology. Eco is sinh thái, so ecology. Logy means to study, học về sinh thái, Ecology is sinh thái học. Ecology, sinh thái học, hoặc là hệ sinh thái, the whole system of eco. Hệ sinh thái, ecology. Adjective we have ecological, thuộc về hệ sinh thái. And the adverb is ecologically. Không có đọc ecologically nhưng mọi người không có coli hết á, mấy cái coli đọc là cli hết. So all the coli is pronounced like cli. Ecologically. So ecologically liên quan đến hệ sinh thái. Alright, so next word is catastrophe. Catastrophe. So if you check this word out, you can see there's a schwa, like actually two schwa sound in here. Catastrophe. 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 Hai âm schwa lận nha. Catastrophe. So catastrophe means thảm họa. So it means the same as the word disaster here. Nó đồng nghĩa với cái từ disaster bên dưới nha. So it's equal to the word disaster. Thảm họa. Disaster. And adjective form is catastrophic, những âm khác nha, nó nhấn âm khác luôn á. It's a different stress pattern. You see, third syllable, những âm 3. Catastrophic. Catastrophic, mang tính thảm họa. So it's equal to the word disastrous. Nó sẽ bằng chữ disastrous. Mang tính thảm họa, disastrous.
For example, which one is disastrous now? Cái gì mang tính thảm họa nè? Giọng ca của Chipu thật là một thảm họa. A lot of people say that. It's like a fact now. Nó như là một cái sự thật hiển nhiên luôn, nhiều người nói lắm mà. So, I'll give you an example. The voice of Chipu, the singer. It's truly catastrophic. Thiệt luôn á. Okay, catastrophic or disastrous. And so of course we have adverb form. The adverb form is catastrophically, and so it's equal to disastrously. The adverb disastrously mang tính thảm họa, một cách thảm họa. Disastrously, catastrophically. All right, next word is genetic. Genetic. I'm swearing. Genetic. So check this word out. Đúng luôn, âm đầu tiên nó sẽ là cái âm schwa các bạn. Genetic. Genetics. Genetics. Âm j là âm DZ nè, âm j. Genetic. Genetics là gì? Là môn di truyền học. So we also have another noun, it's genes. Y kéo dài các bạn. Genes. Genes, nó trong tiếng Việt gọi là gen di truyền đó. Gen di truyền. Genes. So we have the adjective form is genetic. Đọc y chang luôn, genetic. It's pronounced the same way, genetic. Adjective genetic means mang tính di truyền. Like for example, cái gì mang tính di truyền nè? Well, basically những cái như là sự phát triển chiều cao is actually genetics. Height is somehow genetic. Chiều cao thì một cách nào đó là mang tính di truyền. Height is somehow genetic. Okay, mang tính di truyền. And we also have genetically, được liên quan đến di truyền hoặc là một cách di truyền. Genetically, một cách di truyền. Okay, you have any question? No. Are you sure? Yes. All right, let's go back to here. So read the text below and answer the question. Chúng ta sẽ đọc đoạn text này và chúng ta trả lời mấy cái câu hỏi bên dưới này. Okay, quite a lot of things to answer for. Okay, let's read this one, Mr. Nghiêm. The text is about the effect of modern agriculture. Cái bài này nói về cái tác động, the effect, những tác động của nông nghiệp hiện đại. So we know about the word affect and effect, right? Yes. Okay. Modern agriculture. Sorry, it's agriculture. Những âm đầu chứ. Modern agriculture. Nó gọi là nông nghiệp hiện đại. Okay, Mr. Nghiêm. Since the application of biotechnology in the 1960s. Since the application of biotechnology in the 1960s. City nữa. 1960s. Mở rộng miệng ra. Open your mouth. 1960s. 1960. 60. Mankind has been able to
produce crops and cattle more Okay. effectively. And this technology has helped the livestock and crops to What? A nice what? This technology has helped. Đọc cái cẩn thận đi. Try to be careful. This technology has helped livestock and crops to resist pest. ST một đống luôn á. This technology has helped livestock and crops to resist pests and infections better, and in turn this has helped pests and infections better, and in turn this has helped the growing human population to sustain itself. Continue, please. This has helped the growing human population to sustain itself. Wait. The growing human population to sustain itself. However, this technology can only work by This technology has only worked by editing the genes or the genetic makeup or the genetic makeup of many different plants and animals. Through this process, they become genetically modified organisms. Genetically modified organisms and are no longer composed of natural compounds. Danh từ compounds. Alright, since the application of biotechnology, từ khi cái sự application, so we have the word apply. To apply for a job, right? To apply for a job means đăng ký ứng tuyển công việc. But the word application here, what does it mean? Application here means ứng dụng, sự ứng dụng. Từ khi mà cái sự ứng dụng của biotechnology, bio là sinh vật, còn technology là công nghệ, nó sẽ ra cái chữ là biotechnology. What is that? Công nghệ sinh học thôi. Từ cái ứng dụng của công nghệ sinh học từ những năm 1960, in the 1960s, so it means 61, 62, 63, 4, 5, 6, 7, and 68, 69, something like that. 10 years, 10 năm. Mankind, loài người, has been able to produce crops. So you remember what the word crops means? Những cây trồng vụ mùa. And cattle more effectively, đã có thể mà sản sinh ra những cây trồng và cattle. Cattle basically means gia cầm, gia súc chứ. Gia súc, còn gia cầm nó là cái chữ poultry. Gia cầm tức là mấy con chim, gà gì đó, còn gia súc nó bự hơn. So poultry is like birds, chickens, cattle are like cows, sheep, pigs, you know. Nó có thể sản sinh ra những cây trồng vụ mùa và gia súc một cách hiệu quả hơn, more effectively. Cái công nghệ này nó giúp livestock. So we have the word livestock. Livestock là
những livestock nó giống như là tất cả những thứ mà mình nuôi, tất cả những thứ mà người nông dân nuôi trồng, nó gọi là livestock. So everything that the farmers have is called livestock. Điều cái công nghệ này nó giúp cho cái lượng mà nuôi trồng á, và những cây trồng nó resist pest. To resist something or someone, nó gọi là kháng lại cái gì đó hoặc ai đó, đối kháng lại ai đó hoặc cái gì đó. To resist something or someone. So to resist pest. You remember the word pest, right? Yeah. Pest là con sâu bệnh. Con sâu bệnh phá hoại mùa màng. Hoặc là pest đó còn là những cái con mà không mong muốn, những con côn trùng không mong muốn. Ví dụ kiến ba khoang chẳng hạn. Like we don't want to have like pests in our house, for example, ants, we don't want them. So to resist pests and infections better, để giúp cây trồng và vật nuôi. So livestock là dịch là vật nuôi á. So livestock and crops nó có khả năng kháng bệnh, kháng những cái vụ mà nhiễm bệnh, nhiễm khuẩn và kháng con sâu bệnh tốt hơn. And in turn, và theo lượt thì sao? Điều này đã giúp cho cái dân số quần thể loài người ngày càng gia tăng. The growing human population, quần thể dân số loài người ngày càng tăng. Nó giúp cho cái quần thể dân số loài người ngày càng tăng này nó sustain itself. You know the word to sustain life, right? Sustain life. Tha in, sustain. To sustain life là kéo dài sự sống. Giúp cho loài người mà ngày càng gia tăng nó kéo dài sự sống. Tức là sao? Cái dân số nó ngày càng tăng thì đương nhiên là nó đòi hỏi phải ăn uống càng nhiều, ngày càng nhiều. So if the human population increases, of course they need food. So this help them to sustain themselves. Điều này giữ cho họ là kéo dài sự sống của họ. However, this technology can only work by editing the genes. Cái công nghệ này tuy nhiên nó chỉ có thể vận hành được bằng chuyện edit. To edit genes là chỉnh sửa gen di truyền. Nó chỉ có thể work bằng chuyện mà edit the genes, chỉnh sửa được những cái gen di truyền, or the genetic makeup. Sự nó gọi là cấu trúc về di truyền, hay nó thay đổi cấu trúc về di truyền. Make up, something that make up, you know, một cái gì đó tạo thành tức là cấu trúc. So something that make up is a structure, you know, genetic structure. Cấu trúc di truyền, thay đổi cấu trúc di truyền hoặc là thay đổi về gen luôn của nhiều cái cây khác nhau và động vật khác nhau. Through this process, thông qua cái quá trình này, they become genetically modified organism. Hay người ta còn gọi là GMO, hay còn gọi là những sinh vật bị biến đổi gen. Genetically modified organism. So you know the word to modify, right? To modify means to change, thay đổi. Genetically modified organism, chúng trở thành GMO, and are no longer composed of natural compounds. Và nó không còn được cấu thành bởi những hợp chất tự nhiên nữa. Natural compounds, những hợp chất tự nhiên nữa. Alright, Miss Mer, please. Genetically modified organisms or GMOs. Genetically modified organism. Organisms. Âm đầu, những âm đầu. Organisms. Genetically modified organisms. Genetically modified organism.
or GMOs has been a topic of debate for decades. Decades. Nhưng không đầu. Decades. Decades, owing to the fact that the long-term safety of it has not yet been fully evaluated. In other words, we humans are unaware of the potential dangers of growing and consuming GMO crops and animals. Okay. Unaware of the potential danger. Can you read that again? Unaware of the potential dangers. Unaware of the potential danger. Có RE cuối nè. Unaware. Unaware of the potential dangers. Of the potential dangers of growing. Dangers. Potential dangers of growing and consuming. Of growing and consuming GMO crops and animals. And how this may impact, it may impact our natural ecosystems. How it may impact our natural ecosystems. System đó rồi, ST. Natural ecosystems. Nó vẫn thiếu. Ecosystems. Chứ không phải là ecosystem, system là chữ T thôi. Nó là ST. Ecosystem. Ecosystems. Our impact our natural ecosystems. Our natural ecosystems. Okay, to put things in perspective. SPN. To put things in perspective. To put things in perspective, GMOs were created to enhance agricultural yield. Agricultural yield, so that farmers could harvest and sell more produce. Này danh từ produce. So that farmers could harvest and sell more produce. Harvest. And nó không phải là harvest đâu nha các bạn, nó là harvest. Nó là âm xoa luôn á. Harvest and sell more produce. Harvest and sell more produce to make more profit. The food were also engineered to be larger in size. And not produce. Âm Z cuối các bạn ơi. To be larger in size. And not produce. Cái này mới động từ nè. And not produce any seeds. Y kéo dài. Not produce any seeds. Which fits the demand of the public. Which fits the demand of the public, but also stops people from growing their own food. As is the natural way of our ecosystem. Đó, được tốt rồi. Ecosystem. Okay. Genetically modified organisms, hay còn gọi là GMO, những sinh vật biến đổi gen đã và đang have been luôn, đến bây giờ vẫn còn, từ hồi trước đến bây giờ vẫn còn là tranh luận. So it means like have been, so it's happened in the past and still happening in the future, in the present. Nó vẫn còn đang diễn ra. Nó vẫn còn là một cái topic of debate. A topic of debate. Một chủ đề tranh luận. Nó vẫn còn là một chủ đề tranh luận cho hàng nhiều thập kỷ. So a decade is basically 10 years. Thập kỷ tức là 10 năm. Đó là chủ đề tranh luận cho nhiều thập kỷ rồi. For decades. Owing to the fact that. So the word to owe means
nợ ai đó cái gì đó. To owe someone something, nợ ai đó cái gì đó. So we will have the word owing to the fact that, nợ một cái sự thật hiển nhiên rằng, tức là do một sự thật hiển nhiên rằng. So because of the fact that, đó là một chủ đề tranh luận trong nhiều thập kỷ, do sự thật hiển nhiên rằng cái long term safety, the long term safety, tính an toàn lâu dài, do tính an toàn lâu dài của nó has not yet been fully evaluated, nó vẫn chưa có được gọi là evaluated. To be fully evaluated, được kiểm tra đánh giá hoàn toàn. So to be completely assessed, to be fully assessed, sorry, to be fully assessed, nó vẫn chưa được evaluated or tested or assessed, vẫn chưa có được kiểm tra đánh giá hoàn toàn về cái tính an toàn lâu dài của nó, cho nên người ta mới tranh luận. So that's why people are debating, because we don't know if it's safe or not to eat them. We don't know if it's safe enough to eat them. In other words, nói cách khác thì sao? We humans are unaware. Unaware. To be aware mean to be conscious. Có ý thức. So unaware means not conscious about something, không có ý thức hoặc là không biết về điều gì đó. Nói cách khác, con người chúng ta là unaware, chúng ta không biết luôn á. We don't know, we are not aware về cái potential dangers. Potential danger, mối nguy hiểm, tiềm năng hay gọi là tiềm tàng, mối nguy hiểm tiềm tàng của chuyện growing, của chuyện trồng và consuming, tiêu thụ những cái cây trồng và động vật mà GMO biến đổi gen. Và làm thế nào điều này có thể impact our natural ecosystem, điều này có thể tác động lên trên cái natural ecosystems, những hệ sinh thái tự nhiên của chúng ta. To put things in perspective, you know the word spect. Spect là nhìn, ngắm, soi, spect. So basically we have the word perspective. It's a noun. It means điểm nhìn, viewpoint, perspective, hoặc là cách nhìn nhận. It's a way to look at things. A way to look at things. A perspective, một điểm nhìn, một cách nhìn nhận, một cách nhìn nhận vấn đề. To put things in perspective, đặt mọi chuyện vào một cách nhìn nhận, đặt mọi chuyện một cách nhìn nào đó. Thì những cái con biến đổi gen á, nó đã được tạo ra để mà enhance agricultural yield, để làm cải thiện cái gọi là agricultural yield. Agricultural yield là sản lượng nông nghiệp. Sản lượng là gì? Sản lượng là tổng số những cái sản phẩm nông nghiệp mà mình có thể tạo được trong một khoảng thời gian nào đó. Ví dụ như là 100.000 tấn gạo, 50.000 tấn thịt heo, something like that. For example, yield is basically all of the produce, all of the products you can achieve within an amount of time. For example, 100,000 tons of rice or 50,000 tons of pork, for example. Nó được tạo ra để cải thiện cái gọi là agricultural yield, cải thiện cái sản lượng nông nghiệp, để mà những người nông dân có thể harvest. To harvest, kéo dài, harvest
can harvest, thu hoạch, and sell more produce. So be careful, this is a noun form, produce. Nó không có sai đâu nha, nó là danh từ. It's a noun of the word produce. So produce là sản vật nông nghiệp. So produce means like something that you produce from the fields, not from the factory, okay? Không phải sản xuất trong nhà máy, tức là sản xuất trong cánh đồng. So the verb is to produce. Produce. To produce. Sản xuất ra cái gì đó. To produce something. Sản xuất ra cái gì đó. So the word product. So the word product. Product. So the word product means sản phẩm. In general, it's a product is a goods, but we don't know where it is made from. It's just a general term. Cái từ product là một cái khái niệm chung, nó nói về những sản phẩm mình không có biết được nó đến từ nguồn nào cả. Nó bao hàm luôn có produce luôn rồi. So products include produce in there. Để mà nông dân có thể thu hoạch và bán những produce, bán những sản vật nông nghiệp của họ and make more profit. And make more profit. Tạo ra thêm nhiều lợi nhuận hơn. The food was also engineered. So you know the word engineer. Engineer, kỹ sư. So the verb form to engineer something means to make something in a specific purpose. To make something for a specific purpose. Tạo ra cái gì đó cho một mục đích cụ thể nào đó. Nó gọi là engineered. Giống như được tạo theo một cái cách cụ thể nào đó, một cái hướng cụ thể nào đó. So you make something with a particular direction. For example, you make a vegetable so that it can resist the temperature better. Ví dụ như là tạo ra một cái cây rau mà nó có khả năng kháng lại cái nhiệt độ lạnh chẳng hạn. That is to engineer a product. Cái food, cái thức ăn, thực phẩm, lương thực nó cũng được chỉnh sửa để mà nó bự hơn về kích cỡ and not produce any seeds, và nó không tạo ra bất kỳ cái hạt nào cả. Which fits the demand of the public. Mà điều này nó phù hợp với cái nhu cầu của quần chúng. It fits the public demand. Nó phù hợp với nhu cầu quần chúng, nhân dân. Tại đâu ai muốn ăn trái xong rồi phun hạt ra đâu. Nobody wants to eat like fruits and then they have to spit out like seeds, you know. Mà nó phù hợp nhu cầu của quần chúng, but also stops people from growing their own food. Nhưng mà nó cũng chặn con người lại khỏi cái chuyện trồng những cái lương thực của riêng họ. As it's a natural way of our ecosystem, như là cái cách tự nhiên của cái hệ sinh thái của chúng ta. Ecosystem. Alright, let's go on. B is actually it's a very long paragraph. Nghiêm, please. As a result of GMO production, food prices dropped rapidly during the 1970s and 1980s. As a result of GMO production. As a result of GMO production. Đọc cho kỹ vào. As a result of GMO production, food price dropped rapidly during the 1970s and 1980s, so that even workers living on a minimum wage could afford to have... Wait, nó không nghe không rõ. It's not clear. So that even workers living on a minimum wage could afford to have meat and vegetables on their plates. Nó phải rõ ràng vậy đó. It has to be that clear. Again. So that even workers living on a minimum wage
could afford to have meat and vegetables on their plates. Moreover, scientists engineered GMO plants to the point that they became resistant okay. to many natural insects that prey on them. Đấy, natural insects Insects become resistant. Mở rộng miệng ra. Resistant to become resistant to many natural insects. Many natural insects that prey on some. Thus, plants die in the fields when hounds of mantis uprise. Wait, when gì? Natural insect that prey on them. Thus, less plants die in the fields when hordes of mantis arrive. When hordes of mantis of mantis arrive. In addition, livestock, cows and chickens are often pumped with Antibiotics. Livestock. Đọc lại đi. In addition, livestock, pigs, cows and chickens are often pumped with antibiotics and growth hormones. In addition, livestock, pigs, cows and chickens are often pumped with antibiotics and growth hormones during their brief lifetimes to help them to survive living in environments. What? Không rõ ràng. Try again. Livestock, pigs, cows and chickens are often pumped with antibiotics and growth hormones. And growth hormones. Hormone. Phải hormones. Cái từ là hormones. Growth hormones. During their brief lifetimes to help them to survive. Their brief lifetimes to help them to survive living in cramped, unsanitary environments. Unsanitary environments. And to produce a larger crop of meat or eggs. Đọc rõ ràng. To produce a larger crop of meat or eggs. Thiếu âm cuối. A larger crop of meat or eggs. These conditions also contribute to the reduction in food prices. Also contribute to the reduction in food prices. Okay. Alright, now, như một hệ quả của sự sản xuất ra những cái con biến đổi gen, GMO production. So we have the word GMO production. Những cái giá lương thực, food price, những giá lương thực nó đã nó rơi xuống một cách nhanh chóng, dropped rapidly trong những cái năm 1970, 1980. So that để mà dù là những người làm công workers sống ở trong một cái gọi là minimum wage, a minimum wage gọi là lương tối thiểu, sống ở lương tối thiểu luôn á, có thể afford, có thể chi trả
để có được thịt và rau trên những cái đĩa ăn của họ. Could have meat and vegetable on their plates. Có những món này trên bàn của họ. Tuy nhiên những nhà khoa học mà engineered, những nhà khoa học mà đã tạo ra những cái cây GMO này á, đến cái mức mà chúng trở nên resistant to many natural insects. So the adjective of resist is resistant. To be resistant to cái gì đó, kháng lại, có khả năng kháng lại với cái gì đó, có khả năng kháng lại với nhiều cái natural insects. Natural insects nó gọi là những côn trùng tự nhiên, kháng lại những con côn trùng tự nhiên mà nó prey on them. Động từ to prey này rất là dễ nhầm với động từ to pray mà thờ cúng nha mọi người. Đọc y chang nhau luôn á. To pray here is very similar to the word to pray, like worshipping, you know. To pray on something or someone means bắt ai đó làm con mồi. Bắt ai đó hoặc cái gì đó làm con mồi. But to pray here means cầu nguyện. To pray. They sound the same way. Nghe y chang luôn á, nhưng mà nó khác một chữ thôi. It's only one difference in the E or A, you know, pray. Mà nó cũng trở nên đến cái thời điểm mà chúng trở nên kháng với nhiều cái con côn trùng tự nhiên mà nó gây hại cho chúng. Vì thế, less plants die in a field, ít cái cây trồng nó chết trên cánh đồng hơn. When hordes of mantis, những đàn châu chấu nó tới. In addition, thêm vào đó, livestock tức là những cái con côn trùng, những cái con vật nuôi, ví dụ như là heo, bò, gà đó, are often pumped with antibiotics. To pump something with something, bơm cái gì đó với chất gì đó. Bơm cái gì đó với chất gì đó. To pump something with something. They are often pumped with antibiotics. Chúng thường được bơm với những cái gọi là kháng sinh. Antibiotics and growth hormones. Hormones. Nó gọi là hormone sinh trưởng. Hormone sinh trưởng. Growth hormone hay người ta gọi là GH. Growth hormones. Chúng thường được bơm với kháng sinh và hormone sinh trưởng during their brief lifetime, trong cái cuộc đời ngắn ngủi của nó. Brief lifetime, những cuộc đời ngắn ngủi của nó. Cuộc đời ngắn ngủi của nó. Brief là bằng là short đó các bạn. Short or brief, yeah. To help them to survive, để giúp chúng tồn tại, sống được khi sống trong một cái gọi là cramped, unsanitary environment. So you know the word cramped means very narrow and not comfortable at all. Nó gọi là chật chội, môi trường sống rất chật chội và unsanitary. So we have the word sane. We have the adjective sane là bình tĩnh về tinh thần. Sane là bình tĩnh về tinh thần này. So we have the word insane. Điên loạn. You know the word insane, điên loạn. So sane là bình tĩnh về tinh thần. But the word sanitary. Sanitary means sạch sẽ, sự sạch sẽ. Sự sạch sẽ, sự bình tĩnh. Sự sạch sẽ. Sanitary. Nó là gọi là sạch sẽ về tinh thần á. It's like clean in their minds, not you know, it's not dirty in their mind. Không có dơ giấy trong tinh thần, nó gọi là sanitary. Sự sạch sẽ, cleanliness. Sự clean á, thì sanitary, sự sạch sẽ. Sorry, it's an adjective. Nó là tính từ chứ, sạch sẽ. So, unsanitary means dirty. Không sạch sẽ tức là dơ.
Nó sẽ giúp chống sống cho môi trường vừa dơ mà lại vừa chật chội, và để sản sinh ra larger crop of meat, nó sản sinh ra những cái vụ mùa hay là cái lượng lớn hơn của thịt hoặc là trứng. These conditions, những cái điều kiện sống đó, nó cũng contribute to cái gì đó. To contribute to something means nó cũng góp vào cái điều gì đó, ủng hộ, góp vào những điều kiện sống, nó cũng góp vào với lại sự mà làm giảm giá lương thực. Đúng rồi, nó sống chi chít chen chúc như vậy thì cái người nông dân không phải xây nhà xưởng lớn quá, cũng không phải trả tiền đất quá nhiều. If like it's too cramped like this, so the farmers do not have to spend a lot of money to buy bigger lands, you know. So it reduces food prices in the end. Cuối cùng nó giảm giá lương thực xuống. Alright, Ms. Ma, please. However, not everything about GMO and modern agriculture is great and shiny. However, not everything about GMO and modern agriculture is great and shiny. Is great and shiny. Shiny. It's great and shiny. Is great and shiny. The rapid deployment and development of modern farming has exploited the land, turning plots that were once pristine and full of life to semi-arid deserts, as if the depletion of nutrients. No, let's try again. Đọc lại đi. However, not everything about GMOs and modern agriculture is great and shiny. Let's try that. However, just try again, just try again. However, not everything about GMO and modern agriculture is great and shiny. The rapid deployment and development. Rapid hay là rapid? Rapid. Rapid là nhanh chóng, rapid nó có nghĩa khác, đó là nó cái con mà nó dữ dằn, nguy hiểm. It's different, you know. Be careful. Rapid and rapid are two different words, you know. This rapid deployment and development of modern farming has exploited the land. The rapid deployment and development. Cái từ này lúc nào nó develop hết á, thì là development and modern farming has exploited the land. Has exploited the land. Turning plots that were once pristine, những âm 2, pristine and full of life, to semi-arid deserts. Turning plots. Turning plots that were once pristine, những âm 2. Turning plots that were once pristine and full of life to semi-arid deserts. And full of life to semi-arid deserts. Semi-arid deserts. As if the depletion of nutrients wasn't bad enough. As if the depletion of nutrients wasn't bad enough. As if the depletion of nutrients wasn't bad enough. Depletion of nutrients wasn't bad enough. Those pieces of land are also sprayed with tons of chemical fertilizers and toxic pesticides. Those pieces of land are also sprayed with tons of chemical fertilizers. Fertilizer âm đầu. Chemical fertilizers nhớ âm đầu. Fertilizer là âm 3 rồi.
Fertilizer. No, fertilizer. Fertilizer. Đó, tốt hơn rồi đó. Good. Chemical fertilizers and toxic pesticides. And toxic pesticide to a low Pesticide là pesticide. pesticides. Cẩn thận các bạn ST nhiều nữa. Pesticides To allow low- GMO crops to thrive quickly. to allow GMO crops to thrive quickly. to allow GMO crops to thrive quickly. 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 Leading to the contamination of nearby rivers and underground water. Leading to the contamination of nearby rivers. Contamination of nearby rivers and underground water. And causing the extinction of many native plants and species, which disrupts the ecosystem. And causing the extinction of many native plants and species, which disrupts the ecosystem. Which disrupts the ecosystem. Which disrupt the ecosystem. Okay. All right. The catastrophe does not end there. The catastrophe does not end there. The catastrophe does not end there. The animal products danh từ. The animal products made using modern farming methods. The animal products made using modern farming methods and are often laden with antibiotics and chemicals, which could potentially have a detrimental effect on humans' health if consumed long term. Are often laden with antibiotics and chemicals. Antibiotics hoặc là antibiotics. Antibiotics and chemicals. Mở rộng miệng. Antibiotics and chemicals. And chemicals which could potentially have a detrimental effect on humans' health. Detrimental effect on humans' health if consumed long term. Okay, good. Now let's continue. C. However, tuy nhiên không phải cái gì về GMO và cái nông nghiệp hiện đại cũng tuyệt vời và sáng chóa. To shine, tỏa sáng. So we have the adjective shiny. Mang tính tỏa sáng, sáng lòa, sáng chóa. Không phải cái gì nó cũng tuyệt vời và sáng lòa, sáng chóa đó. Tức là không phải cái gì nó cũng tuyệt vời. The rapid deployment. So the word to deploy something means to set up something. Lắp đặt cái gì đó. Lắp đặt hoặc là đưa vào sử dụng cái gì đó. Deploy something, lắp đặt đưa vào sử dụng gì đó. So the rapid deployment, cái sự lắp đặt, cái sự đưa vào sử dụng nhanh chóng và sự phát triển của cái nông nghiệp hiện đại nó đã exploit. To exploit means tận dụng hoặc là nghĩa là lạm dụng. Lạm dụng, bóc lột. To exploit something or someone, tận dụng, lạm dụng, bóc lột. Trong trường hợp này thì nó đã gọi là tận dụng cái đất đó lắm luôn.
biến những cái mảnh đất plot là một cái mảnh đất plot là một cái mảnh đất mà nó đã từng là pristine là nguyên thủy, tức là chưa từng có bàn tay con người đụng vô. Pristine means never been touched before, mà nó từng là pristine, nguyên thủy và đầy sự sống, full of life, đầy sự sống, biến thành những cái gọi là Semi-Arid Deserts, những sa mạc mà gọi là bán hoang mạc, tức là vẫn còn chút cây nhưng mà chưa có hoàn toàn là cát. So there are still some trees there. It's not completely a sand, you know, completely sandy. Nó biến vùng đất từng nguyên thủy màu mỡ đầy sự sống thành những cái hoang mạc, bán hoang mạc. Semi-arid deserts. As if the depletion of nutrients wasn't bad enough. As if cái gì đó isn't bad enough, hoặc là wasn't bad enough. Như là chuyện này chưa đủ tệ thì cái gì đó đằng sau nữa. Như là chuyện này còn chưa đủ tệ thì sao? As if this isn't bad enough. Cứ như là cái sự depletion of nutrients. To deplete. Y kéo dài. To deplete something. To deplete means cạn kiệt. So the depletion of nutrients, sự cạn kiệt về dinh dưỡng, cứ như là sự cạn kiệt về dinh dưỡng nó chưa có đủ tệ, thì those pieces of land, những cái mảnh đất đó thì cũng được spray. To spray with something. Phun xịt với cái gì đó. Những mảnh đất đó cũng được phun xịt với hàng tấn những cái chemical fertilizer. Chemical fertilizers nó gọi là phân bón hóa học đó. Hay là toxic pesticide. Toxic pesticide, pest là con sâu bệnh phá hoại mùa màng, side là giết chết, thì là pesticide là thuốc trừ sâu độc hại. So we have the word pest, con côn trùng phá hoại, cộng với lại side là giết chết. So toxic pesticide, thuốc trừ sâu độc hại, được phun xịt với hàng tấn những cái gọi là phân bón hóa học và những cái thuốc trừ sâu độc hại, để mà nó cho phép những cái vụ mùa GMO này á, nó thrive quickly, nó tăng trưởng nhanh chóng. To thrive, tăng trưởng nhanh chóng, tăng trưởng phát triển nhanh chóng, dẫn đến sự contamination of, you remember this word, contamination, sự nhiễm tạp chất. So we have the verb to contaminate something, làm cho một vùng bị nhiễm tạp chất. And of course, adjective is contaminated, bị nhiễm tạp chất. Nó dẫn đến sự contamination of nearby rivers, sự nhiễm tạp chất của những cái dòng sông bên cạnh. And underground water, nó gọi là nước ngầm á, mạch nước ngầm. Và gây ra sự extinction, sự tuyệt chủng của nhiều cái cây bản địa, native plants and species, những cây và sinh vật bản địa, nó là native ở vùng đó, sinh vật bản địa. Which disrupt the ecosystem. To disrupt the ecosystem, tự nhiên nó ngán ngang. Disrupt là tự nhiên nó tự nhiên đang diễn ra ngon lành, nó ngán ngang, nó gọi là gì ta, cản trở hệ sinh thái.
disrupt the ecosystem. The catastrophe, the catastrophe, cái sự mà thảm họa nó không có ngừng ở đó, không có end ở đó. The animal products, những sản phẩm từ động vật. The animal products made using modern farming methods, những sản phẩm động vật được tạo ra bằng những phương pháp làm nông nghiệp hiện đại. Những phương pháp nông nghiệp hiện đại tạo ra những sản phẩm động vật đó thì thường laden with antibiotics. To be laden, to be laden with antibiotics, bị đầy kháng sinh, bị đầy thuốc kháng sinh, đầy nhóc luôn á. Laden là giống như là kiểu mà bơm không còn chỗ bơm luôn á, bị đầy nhóc thuốc kháng sinh luôn. So to be laden with something would means like you pumped something with a lot of them, a lot of antibiotics in there. Chúng thường đầy nhóc với antibiotics và hóa chất, kháng sinh và hóa chất, which could potentially have a detrimental effect, mà có thể có tiềm năng có một cái tác động mà gây hại. Detrimental means harmful, gây hại, có thể có một tác động gây hại lên trên sức khỏe con người, human's health, if consumed long term, nếu mà được tiêu thụ lâu dài. Alright, Nghiêm đọc từng cái câu này đi, xong rồi để thầy giải thích. Answer the question, Mr. Nghiêm. Number 1. About crops that have Cứ đọc đi xong rồi thầy giải thích. Crops that have been genetically modified. Crops that have been genetically modified are resistant to frosty weather. Những vụ mùa, những cây trồng mà nó đã được chỉnh sửa về gen di truyền thì là nó kháng với lại thời tiết mà băng giá. Frost. So you have the word frost là băng giá. Frosty is the adjective form. Những cây trồng mà được biến đổi gen nó kháng với lại thời tiết băng giá. True, false, no information. Number 2. Mankind. Famines. Famines. One of the worst famines. Facing one of the worst famine when there is not enough food. When there is not enough food for a large number of people, causing illness and death in history. Loài người đang đối diện với một trong những cái famine. So famine, we have the word famine. Famine là nạn đói. Nạn đói. Còn loài người đang đối diện với một trong những cái nạn đói tệ nhất trong lịch sử. Nạn đói tức là khi mà không đủ thức ăn cho một lượng lớn người, gây ra bệnh tật và chết. Thì con người có đang đối diện một trong những nạn đói lớn nhất trong lịch sử không? Nạn đói tệ nhất lịch sử không? Number 3. It might take time for the long term. It might take time for the long term effects. For the long term effects of effects. Mở rộng miệng ra. Mở rộng miệng. Effects. Nó vẫn không mở rộng miệng ra được. Why can you open up? Effects. Chữ E đọc không được hả? Nó cứ s hoài. X mới đúng. Effects. Effects. Long-term effects of GMO food consumption to manifest itself. GMO food consumption to manifest itself. Or to show, to demonstrate. Alright. Nó có thể tốn thời gian đấy cho cái tác động lâu dài của sự tiêu thụ đồ ăn biến đổi gen để mà nó thể hiện ra, to manifest itself, to show or to demonstrate,
thể hiện ra được. To manifest means to express, to show, to demonstrate. Thể hiện ra, tức là có thể tốn một khoảng thời gian lâu dài người ta mới biết được, thể hiện ra được những cái tác động lâu dài của chuyện ăn đồ ăn biến đổi gen nha. True, false, no information. Number 4, seedless grapes might sell better on the market than the original grapes. Seedless grapes might sell better on the market. Wait, what? Might sell better on the market than the original grapes. Grapes. Những cái gọi là nho seedless là không có hạt á. So seedless grapes là nho không hạt. Có thể nó sẽ bán tốt hơn trên chợ, trên thị trường so với những cái nho nguyên thủy. Original means nguyên thủy, nguyên gốc, không thay đổi. So original means it's not changed in any way. Nó không được thay đổi cách nào hết, nó chính là nguyên thủy. Những cái nho không hạt có thể nó bán tốt hơn trên thị trường so với những nho bình thường, nho nguyên thủy. Có nhiều câu phải biện luận nha mọi người. You need to think. In a lot of sentences you need to think. Number 5, the whole point of the creation of GMO. The whole point of the creation. The whole point of the creation of GMOs is to make more profit. The creation of GMOs is to make more profit. Is to make more profit. It's to make more profit. Okay. Just to make more profit. Nguyên cái whole point. What's the point? So we have the saying what's the point? Ý anh chị là sao? Ý của anh chị là sao? What's the point? The whole point, cái ý mà nguyên một cái ý của cái chuyện tạo thành, nguyên một cái ý nghĩa của chuyện tạo thành là GMO á, là để tạo ra nhiều lợi nhuận. The whole point. The whole point. The whole point. The whole point of cái gì đó là cái ý nghĩa của chuyện gì đó. Cái ý nghĩa hoặc là mục đích chính của chuyện gì đó. Ý nghĩa hoặc mục đích chính của chuyện gì đó. Ý nghĩa chính, mục đích chính của chuyện tạo thành những cái con biến đổi gen đó, là để tạo thêm nhiều lợi nhuận. Yes, no information. Number 6. GMO plants are vulnerable. U-L nè. U-L-O. Vulnerable to pest. GMO plants are vulnerable to pest. Vulnerable to pest. Vulnerable to pest. Easily affected. Influenced. Attacked. Hurt by something. Hurt by something. Ok, những cái cây mà biến đổi gen á, thì nó vulnerable. So we have the word vulnerable. Vulnerable. Nó có 3 âm xoa lận nha. Vulnerable means dễ dàng bị ảnh hưởng, tức là dễ bị ảnh hưởng với những cái con mà sâu bệnh. Những cây biến đổi gen dễ bị ảnh hưởng với con sâu bệnh, tức là dễ bị ảnh hưởng, là dễ bị influence, dễ bị tấn công, dễ bị làm đau bởi một cái gì đó. Alright, number 7. Cattle are kept in tight cages. Cattle are kept in tight cages. Cattle are kept in tight cages to make modern farming even more efficient.
Or to save resources and money. To save resources and Resources, money. no. To save resources and money. To save resources and money and profitable. To bring in a lot of money to their business. Okay. Cattle, ta gọi là gia súc được giữ trong những cái lồng rất là chặt. To be kept in tight cages. Cages nha, cái chữ G này là DZ nè. Cages. To be kept in tight cages. Bị nhốt trong những lồng chật chội. Rất là tight, rất là chật chội. Để mà nó làm cho cái chuyện nông nghiệp hiện đại nó còn hiệu quả hơn nữa. Tức là tiết kiệm tiền, tiết kiệm tài nguyên. And profitable. So efficient. Efficient means có hiệu quả về hiệu suất. Có hiệu quả về hiệu suất, hay còn gọi là tiết kiệm tiền và tài nguyên. Efficient, nó liên quan chữ efficiency, hiệu suất đó, các bạn. Profitable. Profitable đem lại là nhiều lợi nhuận. Cho doanh nghiệp của họ. Những cái con gia súc được giữ, nó được bị nhốt trong những cái lồng rất là chặt, rất là kín, để mà làm cho cái chuyện làm nông nghiệp hiện đại nó còn hiệu quả hơn. Tức là tiết kiệm tài nguyên và tiền và đem lại nhiều lợi nhuận hơn cho doanh nghiệp của họ. True, false, no information. Number 8. GMO crops grow quickly, mainly because they absorb nutrients from the soil. Những cái vụ mùa cây trồng GMO á, nó tăng trưởng nhanh chóng, phần đông là bởi vì chúng absorb nutrients. To absorb nutrients. Nó gọi là hấp thụ dưỡng chất, những chất dinh dưỡng. Những cây GMO nó tăng trưởng nhanh chóng, phần đông bởi vì chúng hấp thụ chất dinh dưỡng từ đất trồng. Number 9. Modern farming methods can destroy the living habitats of many species. Modern farming methods can destroy the living habitats of many species. Những phương pháp mà nông nghiệp hiện đại có thể hủy hoại cái môi trường sống của nhiều giống loài. The living habitats, nó gọi là môi trường sống của nhiều giống loài. Alright. And 1.8. You have to find the synonyms of the following expressions from the text above. Bài 1.8 bắt yêu cầu là tìm ra những từ đồng nghĩa của những cái biểu đạt sau đây từ cái đoạn text bên trên. Okay, Miss Mer, can you read it one? Number 1. Can you read it? Chemicals that help farm animals. Chemicals that help farm animals increase in size quicker. Những hóa chất mà nó giúp cho những con động vật trong nông trại nó tăng về kích cỡ nhanh hơn. Number 2, the amount of produce. The amount of produce you can get when harvesting. Cái lượng sản vật nông nghiệp mà mình có thể đạt được khi mà mình thu hoạch. Nó gọi là cái gì đó. Number 3, a science field that changes or alters living creatures in order to create better produce. A science field that alters living creatures in order Cái từ này không phải là creator đâu, nó là creatures. Living creatures in order to create better produce. Living creatures in order to create better produce. Ok, một cái ngành khoa học mà nó thay đổi
những cái vật thể sống, những con sinh vật sống để mà tạo ra được những cái sản vật nông nghiệp tốt hơn. Living creatures, những sinh vật sống tạo ra những cái sản vật nông nghiệp tốt hơn. Number 4, carrying a load of something. Load of something, perhaps something dangerous. Carrying a load of something, perhaps something dangerous. Nó chứa một cái lượng của cái gì đó, có thể là một cái gì đó nguy hiểm. Chứa một cái lượng của cái gì đó hoặc là cái gì đó nguy hiểm. Number 5, something grown on a farm or a field is known as. Something grown on a farm. Grown On a farm or field is known as. Number 6, to edit or change the genes of a species. To edit or change the genes of a species. Nó thay đổi hoặc là nó chỉnh sửa cái gen di truyền của một giống loài. Nó là một cái động từ đó, you have to put a verb of course. Number 7, when something becomes dirty or poisonous, it gets. When something becomes dirty or poisonous, it gets. Khi một cái gì đó trở nên dơ hoặc là độc hại, nó trở nên gì đó. So you have to put an adjective here, phải điền một cái tính từ đây. So the word poisonous means nó độc hại, mình ăn nó thì mình chết. So nó mang tính là bị động. Cái từ poisonous nó mang tính bị động, tức là nó độc hại, mình ăn phải, mình uống phải nó thì mình chết, chứ nó không có chủ động tấn công mình. Cho nên nó là mang tính passive, mang tính bị động. It's passive because poisonous, when something you eat or you drink it, you die. Because it's passive. But we have another word, is venomous. Venomous. It attacks you, you die. Nó tấn công mình chết vì nọc độc của nó. So basically it's active. If something attacks you, like a snake for example, you die because of its venom. It's active. Khi một cái gì đó nó tấn công mình chết vì nọc độc của nó là mang tính chủ động các bạn. Cho nên nó là sự khác biệt giữa venomous và poisonous nha. So there's a difference between poisonous and venomous. But you can use the word toxic. So poisonous is equal to toxic. Venomous, well, you can say it's equal to toxic, yes. But there's a difference between venomous and poisonous. Nó có sự khác biệt giữa venomous và poisonous, mình phải nhớ nha. So when something becomes dirty or poisonous, it gets something. You need an adjective. Khi cái gì đó trở nên dơ hoặc là bị độc hại, nó trở nên gì đó, mình phải điền một tính từ gì đâu. Number 8, a small piece of land marked or measured for a particular purpose. A small piece of land marked or measured for a particular purpose. Marked or measured for a particular purpose. Một cái mảnh đất nhỏ được đánh dấu hoặc là được đo lường cho một cái mục đích cụ thể nào đó, nó gọi là gì? Number 9, to assess, ASS là assess nè, ACC mới là access. Remember? ASS, yeah. Assess, ACC, access. Now, to assess or reveal something. To assess or review something. Kiểm tra, đánh giá hoặc là coi lại cái gì đó, nó dùng cái động từ gì? So what verb can you use here? Number 10, to no longer be affected by something. To no longer be affected by something. Không còn bị ảnh hưởng bởi cái gì đó nữa. Tức là nó kháng rồi. So it means something. Yeah, you have to put in there. Alright, so I'll give you some minutes to answer 9 question here and also 1.82. Cho mọi người 5 phút để trả lời tất cả cái đống này luôn á. Đến 1.8 luôn nha, 1.7/8 luôn nha. Okay, 5 minutes. Okay, let's do it now, class. Okay, let's check 1.8 first. Chemicals that can help farm animals increase in size quicker are called.
Okay, it is called growth booster or growth hormones. Đó, hóa chất nó gọi là những hormone sinh trưởng nha mọi người. Number 2, yield is the amount of produce you can get when harvesting. Sản lượng là lượng mà những thứ mà các bạn có thể có được khi mà thu hoạch. Number 3, a scientific change outer living creatures in order to create better produce. It's genetics or biotechnology. Công nghệ sinh học. Nó là công nghệ sinh học mới đúng. And number 4, laden means carrying a load of something, perhaps something dangerous. Chứa đựng một cái lượng lớn cái gì đó, hoặc là có thể rất là nguy hiểm, đó chính là laden with something. Number 5, something grown on a farm or a field is known as produce. Sản lượng, nó gọi là sản vật nông nghiệp á. Number 6, genetically modified means to edit or change the gene of a species. Biến đổi gen tức là thay đổi cái gen của một cái giống loài. When something becomes dirty or poisonous, it gets contaminated. Nó trở nên bị nhiễm tạp. Number 8, a plot. It's a small piece of land marked or measured for a particular purpose. Một cái mảnh đất, mẫu đất. Plot là một cái miếng đất nhỏ được đánh dấu hoặc là được đo lường cho một mục đích cụ thể. So number 9, to assess or reveal something, it's to evaluate. And number 10 is resistant. It's to no longer be affected by something. Bị kháng tức là không còn bị ảnh hưởng bởi cái gì đó nữa. So let's go to answer the question of 1.7 here. Số 1 nè. Crops that have been genetically modified are resistant to frosty weather. True, false or not given? Cái nào mọi người? No information. Well, it is no information. Correct. Không có thông tin chuyện này cả. Nó chỉ nói nó kháng được con này con kia thôi. It's only say it is only mentioned in the text that it is resistant to pest. There's no information about frosty weather. So no information. Number 2. Mankind is facing one of the worst famines in history. False. Are you sure it's false? Cẩn thận. This is false, yes. But why? Because you can see here, we have food, enough food for everyone, right? Well, you see, basically, for the growing, basically here, food prices drop rapidly, and then even workers living on a minimum wage could afford to have meat and vegetables on their plates. So there cannot be one of the worst famine in history. Nó nói là thức ăn, giá lương thực nó giảm xuống và người nghèo, người làm công gì đó cũng thể có thịt và có rau hết. Cho nên là không thể nào có famine, có đói kém được đó, không thể nào. So this is false. Okay, number 3. It might take time for the long-term effect of GMO food consumption to manifest itself. Có hệ thống thời gian cho tác động lâu dài của ăn GMO để nó thể hiện ra. This is true because look at this one. There you go. Animal products made using modern farming methods are often laden with antibiotics and chemicals, which could potentially have a detrimental effect on humans' health if consumed long term. Có tiềm năng, có tác động tiêu cực lên sức khỏe con người thôi. So it means that it might take time for the effect to manifest itself. Tức là nó phải tốn thời gian, có thể tốn thời gian đấy, một khoảng thời gian ta mới biết được. So this one is true. Number 4, you need to think. Số 4 cần phải suy nghĩ. Seedless grape might sell better on the market than original grapes. It's true. Nó cũng đúng, tại vì sao? Well, they talk about where's that? Where seedless grapes. Do you see it here? There. The food was also engineered to be large in size and not produce any seeds, không tạo ra bất kỳ hạt nào nè. Which fits the demand of the public. Nó phù hợp với cái nhu cầu của quần chúng, tức là sao? Tức là nó có thể nó bán được tốt hơn. So it fits the demand of the public. It means that it can sell better. Might sell better. So this is true. Câu này đúng nha. Number 5. The whole point of the creation of GMOs is to make more
is to make more profit. Chỗ này bị sai chính tả, this is to make more profit, sorry. Cái lý do chính để tạo ra GMO là tạo thêm nhiều lợi nhuận, is it? Number 5 is no, because it is to make food more affordable. Nó để làm cho thức ăn á, nó rẻ tiền hơn, có thể chi trả được tốt hơn, có thể dễ dàng chi trả tiền cho thức ăn hơn, nó rẻ hơn. To feed an ever-growing population, để mà giúp cho cái dân số ngày càng gia tăng. To help farmers, giúp nhân nông dân, vân vân. So this is no. Number 6, GMO plants are vulnerable to pests. Những cây biến đổi gen nó có dễ dàng bị ảnh hưởng bởi con sâu bệnh không? Class. Nó nói rõ ràng trong bài luôn là không mà. Basically, it's wait, are they vulnerable to pests? But number 6 is true because even though less plants die due to pests such as mantises, some still die. So GMO plants are still vulnerable to pests. Cái câu này nó hơi bị đánh đố. This is a bit tricky. Bởi vì mặc dù là ta nói trong bài là ít có cây nào chết hơn do là những con sâu bệnh, như ví dụ như con châu chấu, nhưng mà một số cây vẫn chết. Tức là những cây GMO plants nó vẫn có thể bị dễ bị ảnh hưởng bởi những con sâu bệnh. So this is a bit vulnerable, this is a bit tricky, you have to understand. Cái chỗ này á, nó hơi bị tricky, đánh đố nha mọi người. Number 7, cattle are kept in tight cages to make modern farming even more efficient and profitable for their businesses. So yên lặng nha mọi người, come on. Don't keep your silent, come on. No information. Are you sure? Number 7 is no information, correct. Câu 7 không có thông tin, true. Number 8, GMO crops grow quickly mainly because they absorb nutrients from the soil. Có phải là nó tăng trưởng nhanh chóng bởi vì nó hút chất dinh dưỡng từ đất không? No. No, but because they were made to be that way, right? Nó được tạo ra là nó sẽ tăng trưởng nhanh chóng chứ không phải là bởi vì nó hút dinh dưỡng từ đất. So number 8 it's false because they were made that way. It's not because they absorb nutrients from the soil that they grow quicker. Bản chất cái cây GMO nó đã được tạo dựng để được như thế rồi. Number 9 is true. Modern farming method can destroy the living habitats of many species. This is of course true. Đương nhiên câu này là đúng. Những phương pháp nông nghiệp hiện đại có thể hủy hoại môi trường sống của nhiều giống loài. Đương nhiên câu này là đúng rồi. This is of course true. Okay, any question, class? No. Let's go to pronunciation. Long words in English. Sorry? Species và là số ít và là số nhiều ạ? Which one? Species. Species. The word species itself, I think, moment, let me check. Vốn của nó là species luôn, không có ít nhiều vậy đó. I think normally it's like countable, but plural is also species too. So ít nhiều đều là species hết. Đếm được nha. So species, số ít, số nhiều như nhau. So they are the same, plural or singular. Okay, long words in English often contain the weak sound or schwa. Những từ dài trong tiếng Anh, những từ rất là dài trong tiếng Anh á, thường chứa những cái âm yếu hơn, hay là âm hay là âm schwa. Ví dụ natural có thể có hơn một âm schwa ở từng cái từ nha các bạn. Gạch dưới âm schwa từng từ. Underline the schwa in each word, then listen to audio file 17b and check your answer. Practice saying the word several times. Okay, how do you say về mặt di truyền? How do you say it? Về mang tính về mặt di truyền. Nhấn âm 2 đó. Second syllable. Genetically. Also, if you check this one out, you can see genetically. Nó là âm schwa nè. This is a schwa. Genetically. How do you say thích nghi? Adapt.
How do you say nông nghiệp? Nhấn âm đầu. Agriculture. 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 How do you say hóa chất? Chemical. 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 How do you say mang tính thảm họa? Catastrophe. No, nó nhấn âm 3 đó. It's third syllable. Catastrophic. Catastrophic. Âm xoa là âm thứ hai á. Catastrophic. Check this one out. You can see. So, âm đầu tiên là âm AE nha. Catastrophic. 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 Những âm 2 á. Cái âm 2 là âm xoa, những âm 3 chứ. So, how do you say bị đang bị nguy hiểm? So we have a new word here for 1.9. Endangered. Danger là nguy hiểm. So endangered. Đang bị nguy hiểm, tức là nó sắp chết đến nơi rồi. Endangered is worse than vulnerable. Vulnerable chỉ là dễ bị ảnh hưởng thôi. Endangered là dễ bị nguy hại luôn, nguy hiểm hơn. So it's worse than vulnerable. Endangered. Đó, I'm sorry. Endangered. Okay, how do you say khí hậu? Climate. How do you say dễ dàng bị ảnh hưởng? Nhấn âm đầu. Vulnerable. No, nhấn âm đầu. Vulnerable. Check this word out. Okay, check this one out. You can see. Nó có 3 âm xoa lần nha. Vulnerable. How do you say con người? Human. How do you say ngành di truyền học? Những âm 2. Second syllable. Genetic. How do you say mang tính thảm họa? Những âm 2. Second syllable. Disastrous. How do you say mang lại nhiều lợi nhuận? Những âm đầu. First syllable. Profitable. Alright, that's the end of today's lesson. Any question? Có câu hỏi gì mọi người? No? Okay, let's end it here. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh á, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.